12 năm trước, một người dùng YouTube có tên là Streamrick79 đã chia sẻ một cảnh quay do chính anh quay lại bên trong một khu rừng vào ban đêm. Anh cho biết trước đó mình có nghe những câu chuyện khó tin xảy ra thường xuyên ở đây, được thuật lại bởi những người đam mê qua đêm trong rừng. Họ nói dù không bị quấy phá trực tiếp, nhưng trong đêm vắng khi nằm trong lều, họ nghe rất rõ những tiếng bước chân đi qua đi lại bên ngoài lều, giống như đang có ai đó rình rập theo dõi họ vậy. Và khi đi kiểm tra, họ đã nhìn thấy một cái bóng không rõ mặt mũi đang di chuyển nhanh như muốn chạy trốn. Điều đáng nói là câu chuyện trên đã xảy ra với rất nhiều người, và trong số đó có cả những người tò mò tìm đến để có được những trải nghiệm kỳ lạ ấy. Đó là lý do chính Mike và người bạn của anh ấy có mặt bên trong khu rừng này lúc nửa đêm. Khi anh ta và người bạn đi vào khu vực luôn có những điều kỳ lạ xảy ra. Mike nói anh luôn có cảm giác giống như bị ai đó theo dõi từ phía sau. Vì đoán đó không phải là cảm giác tự nhiên mà có, nên anh và người bạn quyết định dừng lại theo dõi. Khi đang chăm chú nhìn về hướng đang phát ra những âm thanh lạ, không biết họ đã nhìn thấy gì khiến cả hai giật bắn người lên như thế. Rất nhanh chóng, một dáng người trong suốt thoáng qua ngay trước mặt họ, khoảng cách rất gần như vậy. Ngay khi nhìn thấy họ không chần chừ hay hoảng sợ, mà cả hai đã nhanh chân đuổi theo cái bóng bí ẩn đó. Mike và người bạn của anh không thể khẳng định đó là gì, nhưng sự xuất hiện và biến mất trong không khí như thế đã cho thấy những câu chuyện được thuật lại từ những người đã từng qua đêm bên trong khu rừng này được cho là có căn cứ. Nhưng đến nay đã 12 năm trôi qua, trên kênh YouTube của Mike vẫn không cập nhật gì thêm, khiến cho cảnh quay giữa rừng này trở nên bí ẩn hơn bao giờ hết. Cảnh quay đáng lo ngại sau đây đang được lan truyền trên các nền tảng, đặc biệt là TikTok. Không rõ nguồn gốc cảnh quay này đến từ đâu, nhưng người chia sẻ cho biết rằng sự việc xảy ra đã tạo ra những cuộc tranh luận không hồi kết. Người tin, người không. Bạn hãy xem qua và cùng chia sẻ cảm nghĩ của mình nhé. Xin mời. Khi đang đi lại trong bếp, một người phụ nữ đã bị kéo bởi một lực rất mạnh nắm vào đuôi tóc của cô, khiến cô ấy bật ngửa ra sàn như thế. Một số người sau khi xem qua cảnh quay dị thường hoàn toàn không tin đó là thật. Họ tin cảnh quay đã được dàn dựng một cách tinh vi. Nhưng trái với những bình luận đó, có một bình luận rất khác. Người đó nói rằng họ có biết người phụ nữ trong cảnh quay, và trước khi sự kiện đáng sợ đó xảy ra, người mẹ chồng của cô ta vừa mới qua đời. Nghe đầu khi còn sống, bà ấy và người phụ nữ kia không hòa thuận với nhau. Và người đó còn chỉ ra một chi tiết khá bất ngờ, khiến cho những người không tin cũng phải xem xét lại cảnh quay này. Đó là ngay khi bị nắm và kéo đuôi tóc, ở phía bên kia có một tấm kính, và khi nhìn vào đúng khoảnh khắc người phụ nữ bị kéo, bạn sẽ có thể nhìn thấy có sự xuất hiện của một bóng đèn bí ẩn hiện ra và biến mất rất nhanh. Có thể nói từ một cảnh quay khó tin, nhưng sau đó người ta đã nhanh chóng bị thuyết phục bởi sự hiện ra và tác động cực mạnh này.
Một người đàn ông có tên là Rachel Kay hiện đang làm việc bên trong một viện dưỡng lão, nơi mà dạo gần đây bắt đầu xuất hiện nhiều hiện tượng lạ. Rachel cho biết trước đó anh có nghe qua một câu chuyện được thuật lại bởi những đồng nghiệp. Họ nói rằng khi đó họ được cử đến một căn phòng trên tầng 2 để dọn dẹp, và khi đến nơi họ mới biết cái thứ mà họ căn dọn là cát vệ sinh của mèo. Nó đã bị một đứa bé vô tình làm rơi ra ngoài khi chúng đến thăm người bà, nhưng khi họ dọn được một nửa thì điều này xảy ra. Ew, that's disgusting. Or the vegan cheese. Or the vegan cheese. That would be... Y'all see it? I'm not the only one that heard that. Well, there was this one time when I was in this hallway and Ban đầu là những âm thanh lớn không xác định phát ra ở phía bên kia khu hành lang tối, khiến cả nhóm sợ hãi bỏ chạy. Không lâu sau đó, điều ma quái này hiện ra trên sàn. Đó là hai dấu chân người rõ mồn một đang từ từ hiện ra dưới sàn. Nhìn màu sắc của hai dấu chân kỳ bí kia, bạn cũng nhận ra nó không khác gì so với màu của mớ cát kia đúng không? Chính sự trùng khớp này đã khiến các đồng nghiệp của Rachel tin rằng một ai đó đã bước lên đống cát kia và sau đó để lại hai dấu chân ma quái như thế. Nhưng câu hỏi đặt ra, ai đã bước lên cát? Vì rõ ràng trên camera, hai bên hành lang khi đó đều trống rỗng cơ mà. Nếu sâu chuỗi các sự kiện lại với nhau, chúng ta sẽ có câu trả lời. Những tiếng động lớn này và hai dấu chân hiện ra trên sàn kia đều có liên quan đến những điều siêu nhiên huyền bí. Rachel và những đồng nghiệp đều tin như thế. Nhưng còn bạn thì sao? Bạn sẽ giải thích như thế nào về sự hiện ra của hai dấu chân này? Một người phụ nữ có tên là Natalie hiện đang sinh sống tại Anh cùng với gia đình. Cô cho biết gần đây khi gia đình cô đang tu sửa lại ngôi nhà, và có thể chính hành động đó đã làm ảnh hưởng đến một thứ gì đó vô hình đang ẩn hiện trong ngôi nhà cô. Vì một đêm nọ khi con trai cô đang ngủ trong phòng riêng của nó, điều này đã xảy ra. Khó có lời giải thích nào hợp lý cho những gì đã xảy ra với đứa bé. Như thể chăn của nó đã bị kéo ra khỏi giường bởi một thứ gì đó không thể thấy trên camera. Sự kiện đáng lo ngại đã khiến con trai Natalie sợ hãi, bật khóc và nói: Natalie nói, sau sự việc đó con trai cô đã chạy thẳng vào phòng ngủ của họ và ngủ luôn ở đó, không dám về phòng riêng nữa. Và sau khi gặng hỏi, đứa con trai bé nhỏ của cô đã nói cho cô biết rằng bên trong phòng ngủ của nó đang có một người đàn ông lạ mặt ở trong đó. Lập tức Natalie kiểm tra camera an ninh trong phòng con trai và nhìn thấy điều dị thường này. Rõ ràng trong phòng thằng bé không hề còn ai khác ngoại trừ nó, nhưng càng rõ ràng hơn, chân của nó đã bị kéo bởi một lực rất mạnh như thế. Vậy ai hay thứ gì đã tóm và kéo chân con trai cô như vậy? Natalie không rõ, nhưng còn bạn thì sao? Bạn đoán thử xem.
Một người đàn ông có tên là Gozi đến từ Cuba đã có một cuộc chạm trán không thể quên xảy ra bên trong một khu rừng cách thành phố nơi họ sống khá xa. Lúc bấy giờ trời đã tối, anh ta và người vợ đang đi bộ trên một con đường mòn dẫn đến khu cắm trại của những người bạn. Nhưng trên đường đi, hai vợ chồng họ đã nhìn thấy một ai đó. Nhưng vẻ bề ngoài của người này, đó có điều gì đó không bình thường. Señor, ¿está ahí perdido? Se está buscando, viejo, porque en realidad nosotros somos por aquí mismo, así que nos estamos cuidando la zona, vaina, todo. ¿Te podemos ayudar en algo? ¿Ahora? Señor. Si está buscando algo, nosotros te ayudamos, que está ahí. Pues es que, ¿cómo se llama? Yo vivo por aquí. ¿Te ayudamos en algo? Buscamos a la policía. Vámonos. Vamos. Một người nào đó đang đứng lặng yên trong bóng tối và nhìn về phía hai vợ chồng Gozi đang đứng. Điều đang nói ở đây là đôi mắt của người đó dường như nó đang sáng rực trong đêm một cách dị thường như thế. Và mặc dù cả hai vợ chồng họ ra sức đặt câu hỏi để xem người đó có cần sự giúp đỡ của họ hay không, nhưng đáp lại họ chỉ là sự im lặng. Señor. Si está buscando algo, nosotros te ayudamos, que está ahí. Pues es que, ¿cómo se llama? Yo vivo por aquí. ¿Te ayudamos en algo? Buscamos a la policía. Vámonos. Riêng cá nhân Gozi Tình, người mà anh và vợ đã chạm trán đêm hôm đó, thực tế không phải người. Anh đoán nó có liên quan đến một thế lực siêu nhiên, một thế lực thuộc về đèn tối. Nhưng còn bạn thì sao? Bạn có nghĩ giống anh ta không? Tại thành phố Golia, Ấn Độ, đang có một điều gì đó kỳ lạ xảy ra vì đã có nhiều camera an ninh của nhiều gia đình quay lại được những hình ảnh kỳ lạ về một người phụ nữ lang thang trên phố, và người này luôn quấn một chiếc khăn phủ kín từ đầu tới chân. Điều đáng nói, những hành tung của người này luôn ẩn hiện rất ma quái, và bà ta có một hành động kỳ lạ mà nhiều người dân sống trong con phố không hiểu nổi. Đó là trước khi biến mất không để lại dấu vết, bà ấy sẽ bấm ngẫu nhiên chuông cửa của một nhà nào đó. Người ta nói rằng những con vật nuôi của họ luôn có những phản ứng kỳ lạ khi vô tình nhìn thấy người phụ nữ đó. Thường chúng sẽ bỏ chạy vì sợ hãi. Vào một đêm khuya, một camera an ninh của một gia đình đã vô tình bắt trọn những khoảnh khắc kỳ lạ ấy. वो भैया देखो जी घंटी भी बजाई है इसने। क्यों घंटी बजाई देखो ते? ये तमन आंटी की। हाँ क्यों घंटी बजाई देखो? नहीं भैया इसकी थाने में सूचना देनी पड़ेगी। हाँ भैया जी वही है। देखो बंदे आई है, अब ये तुम्हारी बात हो सतीश की बुद्धि साफ नहीं आ रही यार इसकी। दूर से बोलो देखो मेरे मोबाइल में साफ आई क्योंकि वो छोटी सी कैसे बता? हाँ देखो अब ये आ रही है। इनकी बजाएगी अब देखो इनकी बजाई जल्दी हो पहले। इनकी बजाएगी वो तेरी भैया। देखो घंटी बजाई देखो। हाँ घंटी बंद है अब देखो तो आई देखो। चेहरा दिख रहा है इसमें बिल्कुल साफ नहीं आ रहा है देख देखो आगे और उसने बैककर भी खुद को खतरनाक लग रही भैया देखो। हाँ Đầu tiên là sự phản ứng của con bò này. Ngay khi nhìn thấy người phụ nữ bí ẩn, nó đã bỏ chạy trong cơn sợ hãi trước khi người đó tiến đến gần. Điều gây lạnh sống lưng trong cảnh quay an ninh này, đó là khoảnh khắc người phụ nữ đưa tay lên bấm vào cái chuông cửa và rút cánh tay về. Nhiều người xem cũng đã giật mình khi nhận ra chi tiết đáng sợ này. Không ai tin do camera bị lỗi, vì những gì đã xảy ra trong cảnh quay đã quá rõ ràng. Chỉ là họ không thể giải thích được vì sao người phụ nữ kia luôn có những điều dị thường xảy ra xung quanh bà ta như vậy. Bà ấy là ai? Những hành động kỳ lạ của người này nhằm mục đích gì? Và vì sao những con vật nuôi luôn tỏ ra sợ hãi mỗi khi nhìn thấy bà ta? Không ai biết. Chỉ có những người sống trong con phố tin rằng người phụ nữ có những hành tung bí ẩn này không phải con người. Vì mỗi lần bà ấy xuất hiện, người ta đã gọi cảnh sát đến, nhưng khi họ đến nơi, họ cũng không phát hiện ra điều gì nữa.
Sau khi nghe thấy những tiếng động lạ phát ra từ căn gác mái, một người đàn ông có tên là Kelly đã trèo lên kiểm tra. Okay, I just heard a loud ass banging in the garage while I was pouring my coffee. What the fuck? Please do not be something weird. I cannot take this shit anymore. I'm gonna show you what I found. If I can make it up here. These are some rickety freaking steps. Oh. That is some kind of a box. And I'm too scared to go get it. Ngoài bụi bẩn và màng nhện bám đầy trên ấy, anh ta còn tìm thấy một chiếc hộp bí ẩn, không biết ai đã để ở đó. Sự tò mò đã thôi thúc Kelly đưa ra quyết định sẽ kiểm tra chiếc hộp đó. Oh, goodness. What do we got going on here? Oh, is that a... There's some shit in there. Okay, dustier now. Okay, there had to be a freaking doll in here. Oh. Quá bất ngờ trước những gì mình tìm thấy bên trong chiếc hộp, Kelly đã ném nó xuống ngay khi cầm lên. Oh. Một con búp bê còn khá mới, nhưng vẻ bề ngoài không mấy dễ thương của nó đã khiến anh ta mất bình tĩnh. Ngoài ra, bên trong cánh quay này của Kelly có thêm một tình tiết khó giải thích hơn. Đó là tiếng cười bí ẩn này khi anh ta cầm con búp bê lên. Liên tiếp những ngày sau đó, những hoạt động kỳ lạ dường như trở nên tồi tệ hơn. Như thể việc đụng chạm đến chiếc hộp trên gác đã động chạm đến một thứ gì đó đen tối vậy. Alright, for any of y'all who don't believe that this is real, then I'm just making it up. I'm about to prove it to you. There's nothing up here. Rõ ràng trên gác mái có thứ gì đó, nhưng càng rõ ràng hơn khi anh ta leo lên kiểm tra, xung quanh không có gì cả. Vậy điều gì hay thứ gì đã tác động tạo ra những âm thanh này? If this is real, then I'm just making it up. I'm about to prove it to you. Không chắc, nhưng liệu những điều kỳ lạ xảy ra trên đó có liên quan đến con búp bê không mắt này không? Để xem được nhiều sự kiện không thể giải thích khác của Kelly, bạn có thể tìm đến trang TikTok của anh ta. Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.